Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay lại với kênh khai triển thiết kế nội thất bằng AutoCAD của mình. Hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn về chủ đề về tủ. Thì ở đây mình có một cái tủ mà mình đã vẽ sẵn. Như các bạn thấy là ở đây mình sẽ có bề mặt của tủ là làm bằng đá nha. Thì để mà đặt một cái viên đá lên đây thì trước tiên là ở dưới mình sẽ có một cái tấm ván để đỡ và có một thanh gỗ chạy ngang để gia cố. Do là đây mình sử dụng là gỗ công nghiệp cho nên là cần phải gia cố tương đối là nhiều. Nhưng tuy nhiên thì ở một số cái trường hợp thì người ta sẽ giấu cái thanh gỗ gia cố này phía trong luôn, mà người ta sử dụng tấm xi măng bo luôn, để vậy người ta sẽ che nó lại, và khi mà bạn mở ra bạn không có thấy cái thanh gỗ này đâu, người ta che luôn rồi và sử dụng tấm xi măng bo luôn chứ không có sử dụng tấm ván nữa. Ở đây thì sử dụng đây là tủ này là tủ ẩn, cho nên là sẽ có một cái miếng door stop ở đây để dùng để chặn cái hộc kéo này lại. Và cái hộc kéo này là chỉ cần vát một cái đường xéo đây để làm cái chỗ thọt cái ngón tay mình vô, mình mở ra được rồi. Ở đây mình sẽ có một cái ray trượt này, ray trượt bên. Thì nói về ray trượt thì sẽ có rất là nhiều loại ray trượt, ví dụ như ray trượt bằng gỗ, bằng nhựa, bằng kim loại vân vân. Thì mình sẽ có một cái bài hướng dẫn về các loại ray trượt mà mình ở nước ngoài hay sử dụng, thì chúng ta hay có thể tham khảo để biết được là có nhiều loại ray trượt như thế nào. Ngoài ra thì ở Việt Nam mình thì đại đa số là chỉ sử dụng là ray trượt kim loại và hai bên hông là chính. Còn mình cũng thấy là ít có sử dụng cái loại mà bên dưới thì thường có thể là sử dụng cho những cái tủ bếp lớn mà loại sang trọng, thì cái đó là cái giá thành nó cao hơn. Còn cái ray trượt bên hông này tương đối là phổ thông, và do cái giá thành của nó rẻ nữa. Thì cái khoảng cách từ cái miếng ván cho đến cái thọc kéo này là khoảng 25 nha. Đây là thành phần của một cái phần hộc kéo tủ, bạn có thể vẽ theo như vậy là xong rồi. Ở bên dưới này mình có một cái tủ mở, thì cái tủ mở này mình cũng làm một cái tay nắm bạc xéo như thế này luôn, và có một cái door stop ở bên trên. Ở đây có một cái bản lề này thì có nhiều loại bản lề, bạn có thể lên trang web của Hafler để chọn những cái kiểu bản lề nào mà bạn thấy thích thì bạn đem vô, bạn bỏ vô, hoặc là bạn sử dụng tượng trưng như thế này là được. Rồi bạn ghi chú ở bên hông một cái hình, một cái mã, cái loại bản lề nào đó của cái hãng nào đó là ok. Cái này mình chỉ vẽ tượng trưng thôi. Rồi ở đây là có những cái lỗ này là những cái nút, những cái lỗ mà để gắn cái nút bằng kim loại, bằng inox á, để mình có thể là di chuyển những cái đợt kệ này lên xuống, thay đổi cái chiều cao của nó cách dễ dàng hơn. Thì ở đây á mình có cái loại đây mình sẽ cho bạn xem là những cái lỗ như thế nào. Người ta sẽ khoét những cái lỗ như này như vậy. Đây, và người ta sẽ khoét, người ta sẽ đặt những cái đợt kệ lên trên. Ở dưới này sẽ có những cái thanh bằng kim loại, người ta sẽ gắn vào trong đây. Nếu bạn mở những cái tủ ở bên ngoài, bạn ra những cái cửa hàng bán tủ, bạn sẽ thấy nó sẽ có những cái nút bằng kim loại. Đây, cái nút kiểu như vậy đó, để gắn cái đợt kệ lên. Thì bạn chỉ cần vẽ như vậy là người ta sẽ hiểu rồi ha. Ngoài ra thì mình sẽ còn có nhiều cái loại tay nắm. Đây mình cho các bạn xem là những loại tay nắm khác nhau mà hay được sử dụng. Đây là cái loại tay nắm mà mình đã sử dụng trong cái bản vẽ của mình, là tay nắm bạc như thế này, đơn giản là bạc xéo thôi. Thì ở đây có nhiều loại khác nhau nữa, các bạn có thể tham khảo những cái kiểu tay nắm này để chọn ra cái kiểu nào đó phù hợp cho cái thiết kế.
Thì vẽ như thế nào là tùy các bạn có thể ghi chú kích thước này đó cho người ta biết được cái kiểu như tay nắm là như vậy, hoặc là bạn có thể chụp một cái hình ảnh bạn để kế bên để cho cái người thợ họ hình dung được là cái kiểu tay nắm bạn muốn làm là như vậy. Tiếp theo ở đây mình sẽ có phần này là cái phần cái chân. Cái chân này là để người ta sẽ làm thụt vô một đoạn khoảng 78-80 gì đó, để cho khi mà một người đứng ở đây thì cái mũi chân của họ đặt vào đây nó sẽ không có bị tức. Thì cái trường hợp này là bạn làm một cái tủ thì bạn phải lưu ý vấn đề này nha. Phía trước này thì có thể là làm bằng một cái bề mặt nào đó, bạn có thể là ốp solid surface thì bạn phải tăng cái bề dày nó lên tùy theo cái độ dày của cái solid surface đó. Hoặc nếu bạn ốp bằng kim loại thì bạn chỉ cần làm mỏng thôi. Ở đây mình chỉ làm có 3 ly thôi đó. Thì đó tùy bạn có thể là ốp như thế nào vô thì bạn sẽ ghi chú vô, và chỉ cần ghi chú vô là làm bằng solid surface hay là bằng laminate hay là bằng veneer gì đó, tùy bạn, tùy theo cái ý muốn của bạn ha. Thì ngoài ra bạn có thể là đặt cái đèn ở đây nữa, bạn có thể khoét cái vị trí một cái đèn ở đây để bạn rọi ở cái vị trí này cho nó đẹp. Thì đây là những cái thành phần cơ bản của một cái tủ mà mình giới thiệu sơ qua để các bạn có thể nắm được. Dĩ nhiên là để vẽ một cái tủ thì nó sẽ còn có nhiều thứ phức tạp hơn, nó còn tùy thuộc vào những cái kiểu dáng của tủ hoặc là tùy theo cái thiết kế nữa. Nhưng mà cái việc nắm được những cái cơ bản này sẽ giúp cho bạn dễ dàng hơn trong việc là hình dung và vẽ những cái mẫu tủ, nó cũng không cảm thấy là khó khăn cho lắm. Thì nếu mà bạn muốn vẽ thêm những cái loại phức tạp hơn thì mình có thể là tham khảo thêm từ những cái bước căn bản đầu tiên này. Hy vọng rằng những cái chia sẻ của mình có thể giúp ích cho các bạn trong cái việc khai triển một cái tủ cho văn phòng hoặc là cho nhà của bạn. Nếu bạn có bất cứ thắc mắc nào vui lòng để lại comment cho mình nhé. Rất vui được gặp lại các bạn trong lần sau. Mình sẽ cố gắng chia sẻ thêm những cái đề tài khác về khai triển trong thiết kế nội thất. Cảm ơn các bạn đã tham khảo video clip của mình. Chào tạm biệt các bạn.